great virtues out of compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính Đại Đức Tăng Thinh, vì thứ Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tuyên chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedo Ye Alahadi Sam Niao Samputo Ye. Namo Tác Đạc Thà Tô Già Đà Già Alahade Tam Miệu Tam Bộ Đà Tổ An. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao ba bai chen wan chen an zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie zhu lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shen Hoa, Shamini, all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Tiên Hóa, Sư Cô, quý vị xin chính thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Shamini,各位上师师Amitabha. Okay, we are on slide 558 of Amitabha Sutra. Today is the 11th of March, 2012, in Rosemead, California. All right. We are nearing the end of the Amitabha Sutra, where this is where we explain the one of the major dharmas that the Buddha brought to our world. That is the dharma to help all people, as well as young people, particularly old people, where we help them get to a better place after they're gone. And according to the Buddha, the best place that all of us can expect to go, bar none, are places called the Pure Lands. The Catholics prefer to go to the heavens. The Buddhists prefer to go to the Pure Lands. For example, today we have some family members of offsprings of Mrs. Tân Hương, right? Am I correct? She's her husband passed away, and for your information, he made it to the Pure Land. And now his wife, who comes here and sits here and cultivates with us, reciting Buddha's name, she also hopes to go to the Pure Land. Ngày nay mình đăng bàn cái kinh Phật thuyết A Di Đà, một trong những kinh Đức Phật đem lại cái cõi thế gian này để giúp chúng ta hiểu về lo hậu sự, lo cho cái cuộc sống sau này, cuộc đời sau này là khi mà chúng ta chết rồi thì đi đâu. Theo Phật giáo thì chết xong không phải là hết đâu, chết và là hết, mà chết xong còn có đổi cái thân vào lấy cái thân khác, gọi là luân hồi đó.
Đó là cái quan niệm luân hồi bên Phật giáo. Thành ra bên người Công giáo thì ta tin rằng chỗ tốt nhất mà họ có thể tới sau khi chết là lên trời, lên cõi trời. Thì người Phật tử như bác Thân Hương đó, mẹ của cái một nhóm người mới tới đây ngày hôm nay đó, là bà cụ tin rằng là chỗ tốt nhất mà có thể đi sau khi mà rời cái cõi này mà đi thì chỗ tốt nhất mà có thể đến là cõi tịnh độ. Thì chẳng hạn như ông cụ đó là ông cụ chồng của bác Thân Hương đó là đã có rất nhiều phước báo, thành ra đã đến được cõi tịnh độ rồi. Thành ra bên cái người Phật giáo đó có một cái pháp là sau khi mà qua đời thì người ta vào chùa hay là người ta thỉnh những cái vị mà biết đó, làm cái pháp để mà giúp cho những người quá cố đắc được vãng sanh. Thì những cái pháp đó là vừa trong cái gọi là cái pháp môn tịnh độ mà bên Phật giáo có đó. Thì đây là cái kinh nó giảng về cái pháp môn đó. So I just explain, just summarize it. Okay, and this place is not that desirable. Our world is not that desirable because we are in very difficult times. Cái cõi mà chúng ta đang sống bây giờ đó, nó không thiệt ra nó không có tốt đẹp gì đâu. Tại vì cái thời buổi này nó rất là gọi là thời buổi ác trường, nó rất là cực kỳ khó khăn. It's very difficult to these are very difficult times. Cái thời buổi nó quá khó khăn đi. Because during this time here, it's called the turbid time. Cái thời này là thời trượt. Because turbidities refers to the fact that are likened to quicksand. Once you get stuck in quicksand, it's very difficult to get out. Cái thời buổi này, cái thời buổi ác trượt. Mà khi chúng ta sinh vào cái cõi ác trượt này, cái thời ác trượt này thì khó thoát ra. And that's why the Buddha brought the Dharma called the Pureland Dharma to help us escape from these turbid times and turbid places. And Đức Phật mới đem cái pháp và pháp tịnh vãng sanh để giúp tất cả chúng sanh có một cái lối giải thoát mà ra khỏi những cái cõi ác trượt này. The nature of the turbidities is that it's very like mud and water. It's very difficult to see. Difficult for us to discern good from bad, right from wrong. Cái thời buổi này đó, là cái thời buổi là ác trượt là tại vì help her make the offering to the Buddhas. Yes. These are the turbid times. That means it's like likened to muddy water. You cannot see very clearly. It's very cái thời này là thời ác trượt, thành ra khó, giống như là nước buồn vậy đó. Nó đục thành khi trong nước đục như vậy, mình mở mắt ra mình nhìn thấy không rõ, thấy không được đâu. Mình thấy khó phân biệt được tốt với xấu, đúng với là sai. Okay. And this is close to the times where more bad things happen to us. Cái thời ác trượt là cái thời mà thường cái chuyện xấu nó xảy ra nhiều hơn là chuyện tốt. You notice, you look at listen to the news, you'll hear mostly bad news. Chẳng hạn như quý vị mở tin tức ra nghe toàn là chuyện tin xấu không, toàn chuyện người giết chóc với nhau, rồi thuốc phiện, rồi cướp, rồi này nọ, rồi tai nạn xe cộ, rồi rớt máy bay. So you hear all kinds of disasters and stuff, and that characterizes our times. Our times are very, very difficult. Okay, it is because people's mindset in general, people's mindset is evil. They're not kind, they're not nice. Tại vì cái phần lớn tâm của những cái người ngoài kia đó, đa số dân chúng, tâm họ không được lương thiện. Okay. It's not uncommon for people nowadays to be untruthful. Chẳng hạn như
nói dối là chuyện thông thường. Okay? It's not uncommon to steal from others. Take things that don't belong to you. Chẳng như cái chuyện thứ gì mà rất thông thường là có chuyện trộm cướp. Okay? And then the one thing that people don't realize during these times of turbidities is that there's a killing karma. Chuyện mà quý vị không biết trong cái thời buổi này, thời thế này là có cái nghiệp sát sanh. Okay? The killing karma makes it very difficult. And very difficult to extricate yourself from the consequences. Những cái nghiệp á, một cái nghiệp nặng nhất là nghiệp sát sanh. Khi có cái tạo cái nghiệp sát sanh rồi thì rất khó mà thoát cái nghiệp báo đó. Okay? It is said that the Buddha says that if you create killing karma, Đức Phật nói rằng trong kinh Lăng Nghiêm nói rằng nếu quý vị tạo nghiệp sát sanh, if you create killing karma, this is in Amitabha Sutra. Okay, the Buddha says that it carries two consequences. Cái nghiệp sát sanh Đức Phật dạy có hai cái hậu quả. Number one, your lifespan is short. Cái hậu quả thứ nhất là chúng ta dễ chết yểu, cái mạng sống nó ngắn lại. Okay. If you committed killing offenses in the past, then it will shorten your life. Nói cách khác, nếu mình tạo nghiệp sát sanh thì cái mạng sống mình càng ngày nó càng ngắn lại. And the second consequence of killing karma, so cái hậu quả thứ nhì của cái nghiệp sát is that you have a lot of sicknesses. Những gì là có rất nhiều bệnh. Okay? So, if you don't believe that, you just look around us and see how sick people are nowadays. Quý vị nếu không tin, cứ nhìn ra coi. Bây giờ thời buổi này đủ các loại bệnh hoạn. There are all kinds of sicknesses. They're so weird. Okay? They're incurable. Có những bệnh mà là quái lạ. Có những bệnh mà không thể nào nan y, không thể chữa được. Okay? Those are because the direct results of killing karmas. Đó là cái hậu quả của cái nghiệp sát sanh. That's why the Buddhists know that the first thing that we refrain and try to refrain from doing is to kill. Thành ra cái người Phật giáo, người Phật tử đó, bên Phật giáo khuyên tất cả mọi người là nên tránh cái nghiệp sát sanh. Okay? Because if you have to repay blood debts with blood. Tại sao như vậy? Tại vì quý vị phải trả cái nợ máu với máu. Okay? In particular, the Buddha himself had to repay the blood debts with his own blood. Ngay Đức Phật đó, Thích Ca Mâu Ni đó, lúc trước cũng từng tạo nghiệp sát sanh rồi, thành khi mà Ngài thành Phật rồi đó, sau khi thành Phật rồi cũng phải trả cái nợ máu bằng cách với máu, không thể nào thoát nữa. And this is the universality of the law of cause and effect. Đây là cái sự thật về cái luật hậu quả, nhân quả, là không có ai thoát được cái đó. No one is exempt from the law of cause and effect. Không ai có thể ra khỏi cái luật đó. No matter who you are, bất cứ quý vị là ai. Whether you are a human being, whether you're young or old, có thể người hay là súc vật, có thể trẻ hay là già. Whether you are a common mortal or you are a Buddha, quý vị có thể là người phàm phu hoặc là một thánh nhân, một vị đấng tối thượng như là Đức Phật. Không ai thoát được cái luật đó. No one is exempt from that law. Okay. And knowing that, then what you want to do is to do the good things. Do primarily good things. Then good things happen to you.
Thành ra quý vị biết hiểu như vậy rồi thì lo làm chuyện tốt, thì chuyện tốt sẽ xảy ra cho quý vị. Okay. If bad things happen to you, chẳng những chuyện mà nó xấu nó xảy ra, then you should convince yourself, convince yourself that understand that it's the consequences of your bad deeds in the past, your bad karmas in the past. Chuyện xấu nó xảy ra cho chúng ta chỉ là cái hậu quả của những cái chuyện mà những cái nghiệp xấu mà chúng ta đã tạo trong quá khứ. When you see that, then you believe even more on the importance of creating good karmas. Thấy được cái chuyện xấu, những cái chuyện mà không vừa ý nó xảy ra cho chúng ta, thì quý vị nên tự thuyết phục là nên tạo, nên làm chuyện tốt. Đừng có làm chuyện xấu. Stop from doing bad things. No matter how justified it feels. Mặc dầu có nghĩ mình đúng đến chừng nào nữa, mình không nên làm chuyện xấu. It's so important. It's so much more important to convince ourselves to do only good things. Okay, no matter how tempting it is to how righteous it is to punish someone for the bad behavior. Quý vị biết không? Cái mà tôi khuyên quý vị là mặc dầu mình thấy người ta xấu chừng nào đó, mình cũng không có được có hành động xấu. Mặc dầu mình nghĩ người ta xứng đáng, người ta đáng bị trừng trị, đáng bị trừng phạt. Cái điều những người mà hiểu cái luật nhân quả đó không bao giờ làm chuyện đó. Okay. Tại sao như vậy? Mình đâu phải là trời đâu, sao mình có quyền quyết trừng trị người ta được? Who are we to decide it's okay to punish someone? Hả John? Who are we? Are we God? We certainly are not. Okay? So, no matter how bad people are, others are, no matter how evil they are, we are not. We cannot, you may not punish others. Người ta ác chừng nào, người ta xấu chừng nào, mình không có quyền đụng chạm người ta, không có quyền trừng trị người ta. Let them be. Họ ác chừng nào, họ ráng mà chịu. Cuối cùng cái hậu quả nó sẽ trừng trị họ, chứ mình không cần làm gì hết. The bad ones, the bad and evil people will get into trouble eventually by their own deeds. We don't need to do anything. Cái người hiểu pháp không bao giờ làm cái gì hết. Okay? Only stupid people convince themselves it's perfectly okay to retaliate and to beat up someone and punish someone because they're so evil and kill someone because they're evil. Chỉ những cái người vô minh đó, mới tự cho phép mình, mới tự đính chính là mình có quyền trừng trị người ta, có quyền giết người ta, có quyền hành hạ người ta, làm người ta xấu xa quá, mình có quyền. Yes, Tex. I was going to add the phrase that I use when I'm tempted to do a lot of things. I say, well, they've got it coming, but whatever, I shouldn't do it. The guy deserves to be, but I shouldn't do it. You shouldn't do it. Yeah, you tell your brother to do it. I'll just tell him, just don't do anything. Or you tell your son that, hey son, busy today? I give you a baseball bat? No? Let it go. Let it go? Just say, even though they deserve it, I just can't, I shouldn't do it. It's easier said than done, though. I disagree with you. Because sometimes you get so upset. You get so upset, especially when they harm you for no reasons. I'm not talking about fear, I'm telling you what I do. Uh-huh. That's what I do. I may not do it every single time. Once in a million times is... Once in a million times. Yeah. Precisely, absolutely. That's the whole point. The whole point of cultivation is, number one, you need to know what's right versus wrong, what you should be doing. Number two is that when you're faced with a situation, that's when you apply what you know. And applying what you know is not always that easy. It's different in the situation. But there is a difference, though. Those people who understand, at least understand that there's a right and wrong way of behavior. But to put it into practice is another matter. Okay? Cái chuyện mà ông này nói là ông nói là cá nhân tôi thì tôi thấy người ta xấu chừng nào tôi tự thuyết phục lại, tôi không có trừng trị người ta, không có đánh người ta. Để tôi nói thì dễ mà làm rất là khó.
Thì ít nhất á, chúng ta phải tự nhắc lại rằng á, là ít nhất chúng ta hiểu cái sai, cái khuấy với cái sai với cái phải. Có nghĩa là mình biết chuyện nên làm với chuyện không nên làm. Được khi đó là mới cái lý thuyết thôi. Được khi mà gặp cái trường hợp như vậy, khi mà người ta cắn mình, người ta gièm pha, người ta hành hạ mình, lúc đó mình mới thực sự mới là mình có đủ cái nghị lực để mà không tạo nghiệp là không. Cái đó mới thiệt sự là quan trọng. Ok, thành nói như vậy, lúc đó làm mới là thiệt sự mới là quan trọng nhất. Yes, John. Yes, yeah, it is. It feels so good. It does. And I don't know about you, but at some point in time, it felt so good. You just take a gun and shoot at the TV set. Have you ever tried that? No, it costs me too much money to replace the TV. I'd rather shoot somebody else. Instead of shooting someone else. I mean, that's next. But, sometimes it is so trying that you go crazy. You need to do something crazy to let it out. This is why it's most tempting. That's when it's most tempting to hurt someone, because we feel so good. It would be so worth it. It satisfies your ego so much. Yeah, it would feel so good. Yeah, and that's what text hasn't faced yet. Sometimes you just said, I pay any price just to make him suffer. Have you ever experienced that before? Huh? Have you ever experienced that? Have you been through that? I've been through it so many times, and let me tell you, it is very difficult. It takes so much to stop yourself. Okay? Cái chuyện mà có nhiều cái trường hợp mà người ta mình giận quá đây, mình phải trả đũa, mình phải trả thù, không trả thù không được. Lúc đó mới thiệt sự mới hiểu, mới hỏi là cái người có thật sự hiểu biết là không hiểu biết. Okay, all right. Okay. How do you stop yourself though? I asked you. How do you stop yourself? Have you found yourself so angry, so upset that you cannot possibly stop yourself? Khi mình biết có ai mới tới cái trường hợp mà giận đến độ mà điên tiết, làm sao mà ngừng lại được bây giờ? How do you stop yourself when you're in that state, when you're so upset? How? Huh? How? There are two ways to stop yourself. Có hai cách để mà chặn lại, tự chặn lại. Number one, right? Fear of cause and effect. Thứ nhất là sợ cái hậu quả. It feels good to shoot at someone and put him to death, but there is a consequence for that. You're gonna go to jail. Well, never mind. Fall is too delayed of reaction. Most chances of that you go to jail. Okay. I'm real sneaky. I plan it out well. I get away with it. John likes to daydream. He plots to harm someone and get away with it. Yes. You can get away with the law, but you cannot away law of the land. But you cannot get away with law of cause and effect. That's a fact. Ông nói là ông tính toán, ông tìm cách ông giết người ta mà không bị ở tù. Tôi nói quý vị có thể tìm cách thoát ở tù được, nhưng đều quý vị cũng tìm cách mà thoát được cái hậu quả của cái sát, cái nghiệp sát đó. Okay, and you're right, you will fall to the hells. Quý vị sát, giết người thì quý vị sẽ đọa địa ngục. No two ways about it. Okay, so number one is the fear. Cách mình chặn chúng ta là phải nhớ có cái hậu quả. There's a fear, there's some consequence of our actions. Cái chuyện chúng ta làm, cái nghiệp chúng ta tạo ra, nó có cái hậu quả. Không có chơi đâu. It's not a laughing matter. Không phải chuyện chơi, không phải chuyện đùa đâu. Okay? And it may feel good temporarily, but you suffer big time. Mặc dù lúc đó mình thấy mình thích, mình sướng lắm, mình thỏa mãn, mình tạm thời một tí xíu thôi. Thì sau đó mình cực khổ không thể tưởng được. Okay?
So you should be afraid of the consequences. Là phải biết sợ cái hậu quả. If you are not willing to look at the consequences, okay, then there's another thing. Nếu quý vị mà không chịu nhìn hậu quả, there's something called the belief in decency. Có trong phần khác quý vị có thể nương tựa được là cái lòng tin vững chắc vào cái đạo đức. The faith, the firm belief in morality. Okay? Morality. Because morality is the basis of life. Tại vì cái đạo đức là cái quan trọng nhất của cuộc sống. It's not about money. It's not about success. Không phải là sống quan trọng chứ không phải là tiền. Không phải là bạc. Không phải sự thành công. Cái quan trọng nhất cuộc sống của chúng ta là cái cuộc sống trong cái đạo đức. It's so much more important to me personally as a spiritual teacher is to live, have a moral life. Phải tin vào sống trong cái đạo đức, với cái đạo đức. Cái đó, if you believe in morality, you live a virtuous life, I assure you that you have no problem. You'll be happy. You'll be much happier as a person than most others. Tại nếu quý vị tin vào cái nếp sống có đạo đức, là quý vị tôi tin rằng cái cuộc sống quý vị sẽ có nhiều hạnh phúc hơn là những người khác. Okay, because so that's the second way to do it. It means that if it's morally wrong, because you know whatever it is inside of you know it's wrong, you need to learn to listen to that. Quý vị biết không? Khi chúng ta sắp làm cái chuyện mình biết nó sai, trong tâm chúng ta biết, ta phải tập nghe cái linh tính, nghe cái tâm nó là cái này sai, mình nên làm. If this is wrong, we should stop. We should not do it. We should back up. Okay, that's very important. We all need to learn to listen to that small voice inside of us that says, this is wrong, this is right. Tập nghe cái linh tính đó. Tập như vậy, then you are able to reaffirm your faith in about right and wrong, and about morality. Thành nếu quý vị mà tập làm như vậy được thường xuyên, thì quý vị từ xác nhận lại cái định luật của cái đạo đức, là cái sự quan trọng của đạo đức. Okay? Any questions or comments? Yes, John. Mm-hmm. And that's my revenge. I'm going to leave them alone, but they're going to get dinged by cause of that. Is that wrong of me to think? Yes, it is wrong. It is so petty of you to think that way. I cannot believe how incredibly petty you are. That's my good quality. Ông này ông nói mỗi lần mà có chuyện xảy ra ông giận người ta như vậy, thì ông nói thay vì ông trả đũa, ông trả thù, thì ông nói là tôi sợ, tôi không dám trả thù, tại tôi sợ cái hậu quả của trả thù của tôi. Nhưng tôi tin luật nhân quả, thành tôi vì như vậy tôi chắc chắn là ông này sẽ cực khổ, sẽ chịu cái hậu quả cực kỳ khổ sở. Tôi nói ông như ông ác, ông khác như ông trả thù người ta ấy. It's not that much different from wishing bad things to happen to them. It's not that much different. To be blunt, put it bluntly, you are in Vietnamese they call a word called trù ẻm. The Vietnamese, người Việt Nam ông nói như vậy là cũng khác gì mình hy vọng cái chuyện xấu xảy ra người ta, thì Việt Nam có cái chữ gọi là trù ẻm đó. Okay. Nghĩ là kệ nó xấu, tôi chắc chắn luật nhân quả sẽ cho nó cực khổ, chắc chắn cho nó cực khổ sau này. It is a form of a curse. You put a curse on them and say, yeah, I know, based on law, the cause and effect. I know you're going to suffer.
Okay, that's called putting a curse. So the better way just to drop it, like text says, you realize that it's not to your advantage to pursue this. It's really not to your advantage. Drop it. It's not worth it. Trust me, John. The more you think about it, this is a problem with people who like to think. This is a problem with the people who like to analyze. Okay, they like to understand. The problem with that is that the more you think about it, the more justified it is to react, to retaliate. Vì biết cái này là cái chuyện rất thông thường. Những người thông minh, những người thích suy nghĩ đó, càng suy nghĩ, càng tính toán, thì càng muốn trả thù. The more you think, the more upset you become, because the more you see how unfair, how righteous, how totally unreasonable the other person is, and therefore it's perfectly okay to retaliate. Okay. Càng suy nghĩ, càng tính toán, càng nghĩ về cái chuyện đó thì càng ngày càng giận, tại vì càng thấy rõ ràng người ta sai lầm, người ta quá sai này. Thành ra mình trả thù là chuyện rất là thông thường. Okay? Just drop it. The best way is to walk away and say, okay, you win. Don't try to win. You see, the back behind it all is this refusal to admit defeat. Can't walk away. Cái vì biết không phải là cái chuyện khác mà người phàm phu không có để ý tới ấy, là cái lý do mà họ cứ ngồi đó tính, họ suy nghĩ, họ tính lui tính tới, phải xẻ lui mổ tới, là tại vì không làm sao mà giải quyết vấn đề này. Thiệt ra cái mà thiệt sự là mình, cái ngã mình đó, nó không chịu nhường, nó không chịu thua, là nhất định phải đánh cho tới luôn. Okay, so it's the ego that demands satisfaction. Yeah, that's the real rationale behind it. Okay, so these times we're in slide 569. Đây là cái tấm 559. We are in the world of the five stabilities. Cái cõi ta bà này là cái cõi của ngũ trược. Okay, and the five stabilities. Number one is the compatibility. Thứ nhất là kiếp trược. Okay, meaning this is a time where things are predominantly bad. Kiếp trược có nghĩa là cái thời buổi này là cái thời buổi mà mọi sự nó đều là xấu. Okay, đa số đều xấu. Okay, so this compatibility is the time, refers to the time. Từ kiếp trược là nói về cái thời gian, cái thời gian này nó cực kỳ xấu. Okay, and this compatibility, the stability depend on the other four types of stabilities for it to be called compatibility. Thành cái kiếp trược á, nó gọi là kiếp trược là tại vì nó dựa vào bốn cái trược khác, bốn trược tiếp theo đó, để mọi sự đều nó hư hỏng đấy. Okay. And during this time of stability, the other turbid things grow, they increase, they do not decrease. Okay. Cái đặc điểm của cái kiếp trược á, là những cái trược, những cái ô uế, những cái không thiếu thanh tịnh, chuyện xấu xa đó, càng ngày nó càng tăng trưởng, nó không có bớt. For example, the environment gets worse. Chẳng hạn như cái what's environment Vietnamese, cái hoàn cảnh đó, cái môi trường ở ngoài càng ngày nó càng bị dơ bẩn, bị ô uế. Why is it, Roberta? Is that we read somewhere that there is on the ocean, the wide ocean we have, we think it where we dump our garbage. Cái biết không, chẳng cho đứa từng nghe câu chuyện nói là cái đại dương chúng ta đó, cái quả đất này phần lớn là nước thôi,
Và biển là cái nước nhiều nhất. You know, the ocean, our oceans. I heard somewhere that the oceans have so much garbage in there that it's killing the fish. Okay, but I read somewhere there's some kind of undercurrent where all the garbage, especially plastic things. See, plastic things don't disintegrate for hundreds of years. Thành tôi đọc cái chỗ này có nói cái phần nói là cái đại dương đó nó có rất nhiều cái đồ chất nhựa, mà chất nhựa là mấy trăm năm nó vẫn tồn tại, nó không tan. So what happens is that these plastics, they're thrown to the ocean. The rest disintegrate. Like you throw a burger in, eventually it disintegrates. Okay, you throw in a bun, it disintegrates, and so on. But you throw things that are made of plastic, they don't disintegrate for hundreds of years. So now the ocean has an undercurrent that carries all these plastics to a pool where there's only plastic garbage. Thành ra tức cười lắm trong cái đại dương á, vì nó đầy những cái chất nhựa hết á. Thành ra những cái chất khác thì nó tiêu tan, còn chất nhựa nó không tiêu tan cả mấy trăm năm. Thành ra có dòng nó kéo những cái rác đó tới, nó đọng lại một cái chỗ đó, toàn chất nhựa không à. It's only plastic garbage there. You realize it? Quý vị biết không? You see milk bottles, milk gallons. I saw people fishing into take cái tàu tới vùng đó. I saw these non-profit organizations where they charter a boat, they go there and they pick up these garbage things. Okay, and they pick out, you know, like parts of milk, those milk plastic bottles. Okay, all sorts of plastics. Thành ra họ vớt ra đủ loại chất nhựa hết đó. And it's polluting our oceans. Thành cái đại dương đó, càng ngày nó càng dơ. You know, we continue to dump plastic into the ocean. And all that is like a huge garbage dump, you know, the plastic dump for the ocean, in the ocean. Thành cái đại dương thành cái nơi để mình chứa mấy cái đồ rác bằng nhựa. Yeah, it's scary. So in that area there, there's no fish. I mean, you know, it is virtually no life whatsoever. Cái vùng đó không có sự sinh trưởng, không có cá, không có gì hết đó. And you don't want to eat those anyway if they live in this environment. Vì tưởng tượng mình vớt cá, mình bắt cá trong cái vùng mà nó chỉ có ăn toàn chất nhựa không, quý vị dám ăn cá không? You think you dare eat the fish or the sea life there? The seafood there in that area? It's scary. It is scary, you know. And it's getting bigger and bigger. It's even getting worse and worse. You're getting so much more plastic. Và càng ngày càng thêm chất nhựa. It's frightening to me how we destroy ourselves. Quý vị biết không? Cái đáng sợ, cái ghê tởm nhất là chúng ta đang tự sát. We're killing ourselves. It's horrible that the corporations there in this country, we realize that we are polluting our environment. So what do the corporations, multinationals do? They go to China and to India to pollute at China and India instead of the United States. Thành cái xứ Mỹ này người ta biết là mình có những cái mình đang phá hoại cái môi trường hoàn cảnh ở ngoài đó. Thành ra họ không cho, họ bắt có những lề luật không cho phép làm như vậy. Bây giờ làm gì? Thành mấy cái hãng á, mấy cái xưởng á, họ qua bên nước Trung Hoa, họ qua bên nước Ấn Độ để họ qua họ phá bên kia. Okay? It is amazing on how incredibly short-sighted people are. Thành cái chuyện mà cái con người, cách tính toán con người nó cái ích kỷ không thể tưởng tượng được. It's all about profits. It's all about your own benefit. It is. The selfishness is destructive.
Thành cái ích kỷ này, cái tâm ích kỷ nó thiệt sự nó tai hại không thể tưởng được. We destroy ourselves. We engage in self-destructive behavior. Càng ích kỷ thì càng tự hại đấy. Okay? This culpability has an unceasing flame as a mark, meaning that it's like raging fire raging out of control. Thì cái tướng của cái kiếp trượt này, cái thời buổi này là cái tướng của lửa nó càng ngày nó càng cháy phừng lên. Okay. The fire rages on more fiercely. Okay. Cái lửa nó càng ngày nó càng bừng cháy, kinh hoàng, destroying everything along its path. Okay. Okay. And it keeps them growing. This fire is growing. Much worse than forest fires in California. Còn nguy hiểm hơn là cái lửa rừng cháy ở tiểu bang Cali. Okay. Interestingly, the Buddha, Shakyamuni Buddha, became a Buddha during the Kalpa turbidity. Nhất Đức Phật Thích Ca đắc đạo trong cái thời kiếp trượt này. And he therefore knows how difficult it is to become a Buddha, to attain Buddhahood during this time. Các vị biết cái thời mà kiếp trượt nó cực kỳ khó thành Phật. Hàng ngày Ngài Thích Ca Mâu Ni mới đặc biệt nói cái pháp mà tịnh độ này mà không cần được thỉnh, vì cái pháp này nó thích hợp cho cái đời này, cho đời kiếp trượt này. And that's why he decided to speak this Pureland Dharma door, even it's not requested, because it is the most appropriate Dharma door for this time. Và nói pháp tịnh độ mà không thỉnh là tại vì Ngài hiểu rằng là pháp tịnh độ là một trong những pháp đại pháp mà thích hợp nhất cho cái thời kiếp trượt này. Và at technical level, during the decreasing kalpa, when a lifespan reaches 20,000 years as average lifespan, that's the time of the beginning of the type of culpability. Nói cách chính xác hơn, trong cái giảm kiếp đó, khi mà cái trung bình cuộc sống con người là khoảng 20.000 năm đó, thì lúc đó là bắt đầu của cái kiếp trượt. Okay? And we're decreasing kalpa. Chúng ta đang trong cái thời mà giảm, kiếp giảm. Thành ra càng ngày cái mạng sống càng ngày nó càng ngắn. So your lifespan is short and keeps on getting shorter and shorter and shorter. And when a lifespan reaches 100 years, khi mà trung bình mà cái mạng sống á, nó khoảng chừng 100 năm á, that is called the five turbidity, the evil time of the five turbidity. Thì lúc đó mới gọi là ngũ trượt ác thế. And this is exactly when Shakyamuni Buddha appeared in the world. Lúc này là lúc mà Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật hiện trong thế gian xuất thế. He taught the Pureland Dharma to help us horizontally escape. Thành bởi vì mới truyền cái pháp môn tịnh độ để giúp chúng ta đắc được giải thoát, mà giải thoát đi đường tắt. Okay. And without this Pureland Dharma door, living beings would be very difficult for them to attain liberation. Đây là một cái phương tiện. Nếu không thì tất cả mọi chúng sanh khó mà đắc được giải thoát trong cái thời ác trượt này. It is particularly difficult to cultivate during the turbid time of the evil time and the five turbidities. Thành ra quý vị phải nhớ cái thời ngũ trượt ác thế này đó, cực kỳ khó hành mà tu hành. Khó lắm. It's very, very difficult. Okay? Yes. We are in the kalpa turbidity right now. Yes, we are.
Thành câu hỏi là bây giờ mình trong ngũ trược ác thế, nó đúng. We are actually in a five evil time and five turbidities. Okay, and it's getting worse right now. Thành ra đúng, chúng ta đang ở trong cái kiếp trược, không phải kiếp trược không, mà mình đang ở trong cái ngũ trược ác thế nữa. Thì càng ngày chúng ta đang tuột, càng ngày càng khó tu, càng ngày cái sinh mạng càng ngày nó càng ngắn. So you during this time here, you encounter a lot of difficulties, and your lifespan gets shorter and shorter. Okay, there will be, you have more diseases that the scientists haven't discovered, don't know about yet. Từ từ sẽ khám phá nhiều cái là bệnh khác nữa mà khoa học gia, cái ngành y đó chưa thấy được. Or the dentists, they haven't seen these types of problems yet. You'll see more and more of these kinds of problems develop. And that's why it's so much easier to try to go to a better place instead of sticking around here in this place, which is overwhelmingly difficult to survive. Thành ra thay vì cái việc ở đây mà tranh đấu thì tốt hơn nên mình dọn về cõi Tây phương cực lạc để mà thoát ngàn, giải thoát, đắc được giải thoát. Questions or comments? Yes. Decreasing lifespan, doesn't it look like our lifespan is increasing in some cases? Like, weren't some of our ancestors way back dying off in like 30s or 40 years old often? Câu hỏi là tại sao có nhiều chỗ, hình như ông có cảm tưởng có nhiều cái chỗ càng ngày cái sinh mạng nó càng dài. This is talking about the average, overall aggregate average. Nói về cái tổng cộng trung bình. Meaning that there are some places where the average lifespan increases, like in the U.S. with the advances in medical technology. Yes, it will help sustain your life. Instead of letting you die, they put you in a breathing machine so that you can live for another 10 years. Hay hàng như đang nói về cái trung bình, tổng cộng trung bình, là theo tổng cộng theo trung bình là cái mạng sống càng ngày nó càng ngắn. Thì đúng rồi, tại vì có vài chỗ mạng sống nó có thể cao và lâu hơn. Như xứ Mỹ này đó, cái ngành y học đó, nó rất là giỏi, máy móc rất là tối tân, thành ra họ có thể duy trì mạng sống chúng ta được. So in this society, they're able to keep us alive for a long time, to bleed us dry, bleed the estate dry. Thành ra cái xứ này, cái vì có tiền, nó có cái duyên, có tiền đó, thì có rất nhiều cách để duy trì cái mạng sống cái vị, để mà cái việc phải trả tiền cho họ. Okay. Does it answer your question or not? Yeah, I just had another kind of reaction to that. Yeah. I was wondering if you could also, or just look at it that the natural lifespan might be going down, like the lifespan that if we didn't intervene with medicine is getting shorter and shorter, then the influence of medicine is another factor that kind of might in some instances increase it. So, but that's just adding only another in influence. Some areas of the world where they can afford it. Yeah. It's not for everyone. Okay. Nói như vậy thì có thể nói một cách nó xéo là chẳng hạn nếu mà có ngành y học nó giỏi như vậy thì không phải là mạng sống nó dài hơn. Tôi nói mạng sống chỉ dài, có những người có thể có đủ khả năng để mà trả cái sự tối tân đó thôi. Chứ đâu phải ai cũng đủ tiền mà trả nổi. Not everyone can afford to pay for it. Okay. Again, it's not meant to be proven factually. Cái này nó phải cần, chúng ta phải cần chứng minh. Okay. It's about we bring it out to raise your awareness
to the fact that it is, in this time, this day and age, it is the compatibility, and therefore you should be aware of that, embrace yourself for increasing amounts of difficulties and hardships and heartaches. That's the way it is. That's the nature of our existence right now. Okay? So yes, if the advance in medicine will lengthen life, which is a correct argument, okay, at what cost? Okay? There's an associated cost with that. That is, you live longer, but then you also create more offenses. You do more evil instead of doing good, and therefore it further shortens your life. So what's the point in living long? What for? I always ask people that. They say, Master, I want to live a little longer. I say, what for? What's so great about this? What do you plan to do if you live longer? Well, I like to finish my house. I like to watch my grandson grow a few more years. I want to attend my granddaughter's high school graduation. Okay? So emotional stuff. For? If so, it's not that great. You're much better off going to the Pureland right now. Why prolong your agony? Có nhiều người nói, yes. Yeah, absolutely. You can. If you have the choice right now, I would go. If I had a choice, I'd go right away. Why bother? Trust me. It is so wonderful there that everything here pales in comparison. There's no comparison whatsoever. None. The beauty is before April 15th, I get steamed without paying taxes. Well, with all your charity work, you shouldn't have to pay taxes. You go down to Mexico, I'm sure it costs an arm and a leg. Okay. Now, cái mạng sống á, nó ngắn ngủi là nói là tại vì cái ngành khoa học càng ngày nó càng phát triển, thành ra mạng sống ta dài hơn. Nó đúng, mạng sống nhờ phát triển nó dài hơn, đều đâu phải ai cũng có đủ sức mà trả cái sự văn minh đó. Và chuyện khác nữa là cái phải hiểu đó, sống càng lâu để làm cái gì? Sống lâu, người ta có nhiều người đòi với tôi đó, thầy con muốn sống lâu thêm thế, hỏi làm gì đó, con muốn thấy, con muốn xây cái nhà cho nó xong, con muốn làm thêm 1 triệu nữa, con muốn đi chơi chỗ này, con muốn đi chơi chỗ nọ, chưa thoại chí bình sanh này, con muốn kiếm đồ ăn mà ngon nhất, hiểu như kiếm đồ ăn mà ngon nhất, kiếm chưa xong, kiếm ra nữa. Thành ra con muốn sống thêm để tạo thêm nghiệp, mà tạo thêm nghiệp thì cái mạng sống nó ngắn lại. Thành ra phải nhìn lại cho nó rõ ràng. Yes, John. In the immediate horizon, it doesn't look good for our children. It will get worse. And our grandchildren, our great-grandchildren, is not going to get any better. Because what happens is that the lifespan decreases until it reaches 10 years. Now we increase again. Các vị biết không? Hỏi như vậy thì con cháu mình nó sao? Con cháu mình càng ngày nó càng khổ. Tội nghiệp tụi nó dễ sợ lắm. Tại vì cái hiện bây giờ cái trung bình đó, là cái mạng sống mình khoảng chừng 60 năm thôi. Right now your average lifespan is 60 years. Yeah, you exceeded your quota. Big time. Big time. I know. Enjoy, honey, while you still can.
Mà đệ tử bà nói là con xài xệ nó quá. Trung bình con hơn cái trung bình. Con nói lo mà hưởng thụ đi, chứ thôi nó trễ. Yes. You notice that there, every week or two, there's another article about the new shortest person in the world. These future short people. I don't know what kind of newspaper you read, text, but it sounds weird to me. Ông nào kể có người mỗi ngày bài báo đăng báo càng ngày có kiếm một người cụt hơn được nữa. Nếu ông đọc mấy cái báo này kỳ thiệt, đúng như đọc cái ngày mấy cái tờ báo này. 20 inches tall. This tall. That's it? Are we talking about a dog or a man? Huh? No, I don't believe you. 20 inches tall, where is that? India, South America. Are we talking about a baby or grown up? Adults, I'll pull out one of those. Yeah, I don't know. Well, I most likely not in this country, more like in Mexico or Amazon or something. Yeah. I'm sure that's why John goes. It's most likely why John goes to Mexico, hoping to run into these short people. Quý vị nghĩ chứ coi, bây giờ trung bình đó, mình sống có 60 năm thôi, mà con cháu mình đó, càng ngày cái mạng sống nó càng cụt. Tại vì theo cái lời Phật giảng, cái thời mà giảm kiếp này có nghĩa là càng ngày cái mạng sống trung bình nó càng cụt lại, cho tới khi mạng sống trung bình khoảng chừng 10 năm thôi nó bắt đầu nó tăng lại. Thành từ 60 năm bây giờ trung bình là cứ 100 năm á, nó bớt một tuổi. Thành nó bớt như vậy hoài, nó bớt vậy. So remember, the way it works is that every 100 years it decreases by 1 year. The average lifespan decreases by 1 year. Yes, on the average. So I don't care what the text and Thomas say. I will tell you that the average lifespan is decreasing, and on the average, each 100 years by one year. Just think about how long ago when they were living over 100 years, 150 years. Yeah. So, cứ 100 năm mình bớt trung bình cái mạng sống bớt 1 năm, cái bớt hoài cho tới còn có 10 năm thôi, lúc đó mới bắt đầu tăng lại. So the average lifespan is decreasing on the average every 100 years by 1 year, on the average. And therefore, it keeps on decreasing until it reaches 10 years, that then starts increasing again. Yes, it starts increasing. Okay. So what does it mean? It means that from now, during your lifetime, có nghĩa là sao? Trong cuộc sống này của chúng ta, ngay bây giờ này, our children, và con cái chúng ta này, and our grandchildren, và con cháu chúng ta này, chắc chúng ta, and our great grandchildren, okay? Is it great children and great grandchildren? Great grandchildren, okay. It's going to get worse and worse and worse for them. It's not good. It's not good. Trust me. Yeah. Trust me. It's not good. Because they're paying for what's happened before. Yeah, it's just like the national debt. Think about that. Yeah. We make a mess of our lives, and they end up paying for it. Is there karma to pay for it? Yeah, they owe us. Clearly. You sure about that? Absolutely. You see, this is obvious, right? The national debt is a crushing burden on all the countries. You know that it's not only in the U.S. It grows in every single country except for China. They're destroying the future. They're destroying their children's future. Yes, Thomas. How can they do it? Because they owe us. Our grandchildren owe us. Oh, yeah, already. Yeah. Not exactly. Well, we're borrowing right now.
So they have to pay for it themselves. We're borrowing it against them. Yes, Thomas. I was just thinking, would that mean that at the time of the Buddha, it was 2,500 years ago, the lifespan would have been 250 years longer than now? No. If you divide it by 100, oh no, yeah, divided by 100, so it would be just 25 years. Okay. Yeah, okay. It's not 250 years. Yeah. The math is wrong. Don't change the daytime job. You know, you give credence to what Yogi Ferris once said. What? The future ain't what it used to be. It actually makes sense. When the world first formed, okay, quý vị biết không? Khi mà cái thế gian này, cái thế giới này nó bắt đầu được tạo ra. I'm going back to Genesis a little bit because I'm adding to John's knowledge of Genesis. It is said in the Buddhist sutras that's when the earth was first formed. Trong kinh Phật nói đó, khi mà cái quả đất, mặt đất này mà mới được tạo ra. Okay, you know, the crops grow by themselves. Những cái lúa đó tự động nó mọc. You do not need to do farming. Không cần cày. You know that? It grows by itself abundantly, acres upon acres. Từng đồng ruộng toàn là lúa. Okay, all you do go there and you pick it up and eat it. Okay, and then before that even, được quý vị biết không? Trước đó nữa. Okay, before this, the crop, before anything, there's any technology at all, the earth itself, there's a small crust. Okay, rồi cái mặt đất này nó có một cái lớp. It tastes like chocolate. Godiva chocolate, or Lindt chocolate. Is correct. Cái vị biết không? Mặt đất nó có một cái lớp nó ngon giống như là sô cô la vậy đó. The fat of the land. Okay? And what happened is that you don't believe me. But if you have a taste of it, you'll be hooked. Quý vị ăn một cái là quý vị mê. So what happened is that back then when the first earth was first formed, the heavenly beings came down for fun. Thì quý vị lúc đó những cái cõi trời đó, họ xuống đây họ chơi. Remember, the first two heavens are connected to us through Mount Sumeru. Núi Tu Di là cái núi mà hai cõi trời đầu tiên họ ở. Thì họ có quyền đi xuống. Okay? So they walk down to our world and they try. So in other heavenly beings as well, they came down and they look at this crust of the earth, the fat of the land, and they say, oh, and they took a bite, ăn, cắn một cái ăn, oh ngon, I mean, it's so beautiful, even better Lindt or Godiva chocolate, còn ngon hơn là mấy cái sô cô la của bên nước Thụy Sĩ nữa. You know that? It's even better than Lindt chocolate, I assure you. Okay. And so they kept on telling each other, họ mới nhắc nhau. So they flew back to the heavens and they tell each other, you know, down there, there's something like, tastes like chocolate. And they didn't have a name chocolate back then, but it's so tasty. Rủ nhau xuống ăn. And they kept on coming back and going down to our earth to eat the earth crust. Tới đây để mà ăn cái vỏ của mặt đất. Nó ngon cái độ như vậy. It's how wonderful it is. Folks, think about it. You know how tough it is to make chocolate? How hard work it is to make chocolate? Quý vị tưởng tượng làm sô-cô-la nó khó chừng nào không? Nó cực dễ sợ lắm. You have to grind the cocoa bean. Phải mài đó, phải đi hái.
Rồi xong rồi phải nướng nó lên. You have to harvest the cocoa bean. Cocoa bean is very hard. Okay, and you need to pick it by hand. Okay, and then you bring it back and you roast it. You have to roast it right. You dry it first of all. You let it dry for a while, and then you bring it and you roast it. It's a lot of work to make cocoa, and then you turn the cocoa paste into chocolate. Okay. Lúc trước cái làm sô cô la nó khó khăn dễ sợ, rất tốn nhiều thì giờ phải hái mấy cái quả cho tới phơi cho nó khô, xong rồi phải đốt nó lên nữa, rồi xong nghiền nó ra rồi làm này, nó khó khăn dễ sợ. Hồi xưa hả, đi xuống móc lên ăn. Back then, at the beginning of time. Because the reason I tell you this story is because people look at me in the face, so it's going to be difficult for my children. It is difficult for you already. You don't even know you don't even remember it. Vì cái nói là mình sau con cháu sau nó khổ. Thực ra mình đang khổ dễ sợ lắm. Nhắc cái vị biết trước nó sướng rồi như vậy. This is how it used to be. You go down, you pick up the chocolate and eat it. Don't pay for it. Không cần trả tiền nữa. Okay? Think about it. Okay? And then all the grains are grown abundantly, just like that. No war, no irrigation, no farming. Không cần phải trồng trọt, không cần phải tưới nước, không cần phải nhổ cỏ. Don't need to do weeding. Okay? It grows by itself. And you go there and you cut it. You cut it and you eat it. Okay? Yes. Yes. We are a lot skinnier than we used to be. That's how tough it is. Quý vị thấy càng ngày, hồi đó mình không cần làm việc hết, làm việc rất là ít. Mà hồi đó mập mạp sung sướng, bây giờ mình ốm nhách. Now look at Thomas. He's like crazy, he's still skinny. Because we work too hard. Tại mình làm việc nhiều quá đi. Đúng không? Let's face it. Okay. So, and the one thing that you don't realize, the one thing that really bugs the heck out of me too, is that water tastes better than milk. Or for text, alcohol. Okay. Hồi biết cái nước á, hồi trước á, cái nước á, nó ngọt, nó thơm còn hơn là sữa nữa. No? It's even more nutritious than our milk. Cái nước hồi trước đó, nó bổ hơn là cái sữa mình uống ngày hôm nay nữa. Vì tưởng tượng chứ coi. That's how wonderful things used to be. Hồi trước nó như vậy đó. Now we buy water, it has to be bottled, and it has to be filtered, it has to be cooked. If you use it in a developing country, you better cook it, you better filter it. Okay, it's a lot of work, and the water tastes horrible. Back then, it is so wonderful. Hồi trước nó sướng như vậy. Look how tough it is for us. Các bạn thấy càng ngày mình càng khổ không? What happened? That's what happens when you get advanced in the world. Because we became more evil. More people get together, the more evil they become. Càng gặp, càng ở chung đụng với nhau nhiều hơn, thì càng ác với nhau hơn. We become more evil towards each other. Cái ác là ác với người khác. You realize that? We love to be evil, to treat others with utmost evil. Mình thích hành hạ người khác. Because they deserve it. Họ xứng đáng dễ ghét. Bao nhiêu người làm ác hả? Hồi xưa là lúc nào? Người trước đó hả? Lúc đầu đó hả? Lúc trước họ thiện lắm, họ không có ác, họ rất là ít ác. So he says, so what happened back then during those good times, the grand times, are those people good? I said, they're very good. They're very, very good. And what happened? Chuyện xảy ra. Well, this is what happened. Our ancestors are actually heavenly beings. Quý vị biết không? Cái tổ tiên chúng ta thiệt sự chẳng phải rồng, mà cũng không phải là rắn, mà cũng không phải là chim đâu.
Okay. Như cái truyền thoại của người Việt Nam nói mình là cháu chắc của rồng với tiên cái gì. So like the Vietnamese, half of our legend is correct. It says we are descendants of the dragons and heavenly beings. They're partially right. We are descendants, at least the Vietnamese. I cannot speak for the Chinese like John. Okay. How about the English? American, they don't count. And they're mixed blood. You guys don't count. You are impure. You are the impure. We're talking the thoroughbreds here, the Vietnamese. hỏi tôi kể. No, honey. Just be patient. Let me tell you about the truth about the Vietnamese. Tôi kể cái chuyện sự thật về người Việt Nam cho quý vị nghe. Mấy người da trắng là ta phiền muộn dễ sợ lắm. It is true. This is the Vietnamese legends. It is true. It is so true. You ask me. It is my belief. It is so true. Yes. And you know, I'm one of the only true Vietnamese here present today. The rest of you are not thoroughbreds. No, we already figured that Rồi ngày hôm nay có 2 người chúng tôi là người thiệt sự là chân chính người Việt Nam, máu người Việt Nam thôi, con rồng cháu tiên thôi, chứ còn quý vị còn lại là toàn là loạn hết rồi. See, the Vietnamese, we are descendants of, we have the legend that says we are descendants of the dragons and of the gods. Yeah, of course, I agree. They have their myths about the gods from heaven coming out and mating with humans and have the demigods. So all these different cultures have the same story. It's not quite true. It's not quite true. Okay, let me tell you, John, this is where you Caucasians are off. Okay, you so the Greeks are confused. Cũng nói là cái tụi Hy Lạp đó, nó có họ có truyền thống, nó là người tiên, họ xuống đây họ gặp người thường ở đây, xong rồi cưới nhau rồi họ đẻ ra con, thành mình là con rồng cháu tiên. Đúng rồi, đâu có, nó nghĩ tầm bậy, họ tưởng tượng thôi, đâu có cái chuyện như vậy được. It's impossible. Yes, impossible. There's no way these Greek gods would come down here and mate with the humans and make demigods. That's nonsense. It's in the movies. No, it's the Vietnamese who colonized the whole world. This is before the times, okay? And now we forgot. We think big. It's not like người Việt Nam suy nghĩ mưu mô đại sự. Okay, here's what happened. The Greeks are wrong. It's no such a thing. The humans, as we know it, are actually descendants from the gods, like the Vietnamese legend says. It's correct. all humans. Let me finish. Don't disrupt my thought, my chain of thought. So what happened is that these heavenly beings, okay, they flow down from the heavens, they go down to the earth. Tại hồi xưa đó, mấy cái vị cõi trời đó, cõi thiên thần đó, họ trên trời đó, họ đi chơi. They went to play, they went down here to play. Just like children, they go to places off by themselves to play. Từ hồi xưa, mấy vị trời không có chuyện gì làm, họ đi chơi. Họ đi chơi xuống cái mặt đất này. So they went down here, where it's not populated. Không có người ở đây. Okay? So they saw the crust of the earth. Rồi họ thấy cái mặt đất đó, nó giống sô cô la đó. So they ate it, ăn. And they like it so much. They keep on coming back and eat it. Cứ ngày trở về rủ nhau đi xuống đó. And after a while, what happens? Couldn't fly anymore. They lost the ability to fly.
It's not. See, legend has it, they lost their wings. It's not true. They lost the spiritual ability to fly back to the heavens. That's what happened. And they have no choice but stay here. And they became Vietnamese. They had no what, maybe rồi họ xuống đây họ ăn họ đi rồi bay về lại, rồi họ rủ nhau đi ăn, rồi họ xuống đây ăn một thời gian, bỗng nhiên họ tham cái ăn đó, tham đồ ngon đó, họ mất cái khả năng bay về trở về xứ, cái họ phải ở lại đây, bị kẹt lại đây, rồi họ mới thành người Việt Nam. Okay, and that's how they founded Vietnam. Couldn't they pick a better place to use? Like the south of France? That used to be Vietnam, part of Vietnam too. Oh, see, Ông nói, ông than phiền, nói ủa tại sao mà chọn cái chỗ Việt Nam, cái chỗ mà nó tệ dữ vậy, nó vừa nó dơ vừa nó xa rồi nào, sao không chọn coi như bên nước Pháp, nước Pháp nước trước là của Việt Nam. You're forgiven. So anyway, so they lost the ability to fly back to the heaven. That's why they stayed here and they made it. It's no demigods, you see. That's what the Greeks are wrong. They don't get it. This is so clearly described in the Vietnamese. No, I can't lie too much. It's pushing it. Yeah, I have to clean it up a little bit. Yeah, I'm exaggerating too much. Okay, so anyway, so they stayed here and they became the ancestors of the human race. Thành mấy cái cõi trời đó, họ mất cái thần thông, họ phải kẹt lại đây, họ sống ở đây, gọi họ là người. They call, instead of being called God, because they can no longer fly, so they have to choose a better name. I mean, a different name. So they call it humans. Thành mới gọi là người, chứ không phải gọi là trời nữa. Yeah, that's right. That's right. Now they have to use the term humans. Okay? So the humans are created like in the image of the gods. This is where they stole it from. From the Vietnamese folklore. You see? Thành ra Công chúa giáo mà nói là con người được tạo ra theo cái hình tượng của Thượng Đế đó, nó gần đúng thôi. Thì ra con người là tạo ra, người Việt Nam mới tạo ra hình đế, cái hình của người của Thượng Đế. Only the Vietnamese are created in the image of God. Yeah, that's it. So that kind of thing. So that actually made Vietnamese, but the Europeans changed it to man. You know. Anyway, because it's Bible is a European creation. Vietnamese, we knew it already. We not write it down. Never mind. Okay. So they stayed here and they made it. So they have family, they have children, and thì lúc đầu xuống đây, and they still survived on eating these crusts. They said, oh, this is not so bad. Since I'm here, I enjoy the crust anyway. Ở đây ăn uống sung sướng. They continue to feast on the crust. Okay? Pretty soon, guess what happens? There's no more crust. They eat too much of it. Okay? They probably export it to China or something. rồi chắc là cuối cùng họ ngày họ đẻ sanh đẻ ra rồi con cháu họ rồi họ rủ nhau họ ăn cái mặt đất đó, thì ăn một thời gian nó ăn hết. Cũng có thể là họ xuất cảng ra qua bên nước Tàu để cho từng ngày nó còn bớt. If you export chocolate to China, there's never enough to feed a billion people. Think about it. Vì tưởng tượng như coi, mình gửi sô cô la qua nước Hoa mà 1 tỷ người, sao mà mình chịu cho nổi? It's much later. It's much later. I tell you that story another day. Let me go home and do some research first. So anyway, this is how wonderful it is. I'm telling you, we didn't have to work. Our ancestors didn't have to work. They didn't have to hunt. Hồi trước cái tổ tiên chúng ta không cần phải làm việc, không cần phải đi săn. Okay? So after a while, the earth crust disappeared.
Okay, sau này cái mặt đất nó hết rồi. Ngày what happens? Crops grow abundantly by themselves. Sau này lúa bỗng nhiên nó mọc lên, tự động nó mọc lên. By themselves. What does it tell you? Nghĩa là sao? Quý vị nghĩ cái này, can you believe that? Of course, you say, why is it the Vietnamese all the luck in the world? They were the first. Yeah, we are the first ones. And that corresponds to the story of the Bible because of the manna from heaven. All you got to do is pick it up and eat it. Yeah. And that's the same story. They stole it from us. They copied it from the Vietnamese Buddhist scriptures. The Catholics had a few good ones in there, Oh, Yeah. it's embellished a little. Yeah, yeah. So, but you see, here's my point. You see the analogy of that time versus the heavenly times, the heavenly realm. Quý vị thấy hồi đó nó giống như là cái cõi trời không? Okay. In heavenly realm, whatever you want to eat, it appears. Cõi trời muốn ăn gì nó hiện ra, muốn uống gì nó hiện ra. Okay. Don't have to work. Don't have to cook. Right? Here we have to cook. We have to buy oil-clad pots and pans and call the gas company and so on and slice and dice and so on and cook. Yeah, all those things. Okay? Wash the dishes. Wash the dishes after you cook. Ask Thomas. He'll tell you more about that. Okay? But back then, the heavens, you have all that six. So when they moved down here, they didn't have to work. They didn't have to plant. That's as close to heavenly blessings as you think. You see? So the heavenly blessing is transferred from there to the Vietnamese. Thành quý vị thấy không? Cái quả trời đó là sung sướng. Muốn ăn là đồ ăn nó tới. Muốn uống có đồ ớn uống tới. Khi mà họ xuống cái quả mặt đất này mà sống đó, mà bị kẹt lại thì vẫn còn cái phước báu của quả trời. Nó nhiều đến độ họ không cần làm việc. Now my point here is that our first ancestors still had a lot of heavenly blessings. That's why they had all these things manifest. And they didn't have to work for it. And they had a long life, too. And a very long life. Very, very long life. What changed it all? A very healthy life. Okay? What changed it all? Yes. Okay, I'm coming to that. Okay. But then the Chinese came. Wait. Now I got a question. Yes, now we have two Chinese in the audience. Now they are objecting so to the it. Chinese didn't come. The Vietnamese came first. Yes, the Vietnamese came first. So they got all the chocolate from the crust. Yes, they ate it all. So wait. Who did they export to? The Chinese weren't here yet. And then where did the English come along? That's later. Much later, honey, much later. When we needed a machine, that's when the English came. And they created the steam engine. That's why they showed up. And the train. Okay. Things happen for a reason, Roberta. And then the Italians came because we needed spaghetti and pizza. Today we're being silly. I don't know what kind of Dharma I'm talking, but I'm getting deeper and deeper to something that I don't recognize myself anymore. Ngày nữa nó tán toàn chuyện dốc không, tán dốc không này. I'm just fabricating stories after stories. This is beautiful. How wonderful the Buddha Dharma is. It makes your eyes tear, brings tears to your eyes, doesn't it? Okay. So anyway, you notice that we used to have so many heavenly blessings, and then we use them up. We keep on using them up. Quý vị nhớ không? Lúc đầu tổ tiên chúng ta có rất nhiều cái phước báo của quả trời. What did they do? They use them up. Xài thôi. Okay, that's all they did. They pluck up the earth, eat. They pluck up the crops, eat. Take the water, eat. Xài thì nó hết. If you use it, you lose it. Okay? So at least right now, you follow the temple's practice here.
You use less than you are investing. So you replenish your blessings. And that's why things got worse. Because we keep on depleting our blessings. Càng ngày nó càng tệ. Tại càng ngày chúng ta cái xài xể cái phước báo của chúng ta. Quý vị nghĩ lại cho quan. Things are getting worse because all we do is deplete our blessings. Use up our blessings. We keep on making withdrawals right now. Càng ngày mình cần rút tiền ra khỏi nhà băng. We're not saving. We're not investing. We withdraw, making withdrawals. We're borrowing, mượn from the Chinese, from the Japanese. Before was the Japanese. Lúc trước tôi mượn người Nhật. Xứ này này, mượn người Nhật. After World War II, we borrowed from the Japanese. And then the Chinese came. Okay. And then we borrow from Chinese. Mình mượn bây giờ người Tàu. Pretty soon they start borrowing from the Vietnamese. Rồi bữa nào sẽ mượn người Việt Nam. Okay? So, that's the point. This is why things are getting worse. Because people do not realize the importance of increasing blessings instead of depleting blessings. Thành ra, cái gì mà hiểu, không cái hiểu biết là phải biết lo đầu tư, lo tăng trưởng phước báo chúng ta, chứ đừng có xài cái phước. Okay? Yes. I was wondering how we relate this to like the fossil record, which seems to show that, you know, we had humans for a couple 100,000 years, and prior to that there were lots of fossils of animals, but no humans, like hundreds of millions of years ago. Yeah, animal realm. I thought the animals came after the humans. No, it's spontaneous. Mm-hmm. Okay, so there were animals prior to... Prior, you know, the human beings occur spontaneously. Living beings, they just happen. When conditions happen, conditions ripen, they manifest. Mm-hmm. Yeah. It's no thank me. It's not like the Bible says you first created God and then Charlie. I mean, Texas dog. No, it happens spontaneously. There's no creator. It just happens. Mm-hmm. So, for example, the scientist says there's so many more species that we didn't know before. So we're losing species? No, it doesn't work like that. Yes, we're losing species. Also new species are appearing as well. When conditions ripen. The species disappear because conditions terminate. And then new species appear. Okay? They will adapt to their environment. Now new species will feed on those plastic things. Because the conditions will be right. Yeah. The things, the species that cannot thrive on the plastic, they have to die. And then new species appear. Constantly. There's no end to it. Until the earth is destroyed. That's what the scientists, they don't get it. Yes? Didn't like Master Hua say that all the other realms come from the human realm? What? Didn't Master Hua say that all the other realms come from the human realm, like the animal realms and the... Yeah, because we migrate there. Yeah, after we die, we become Charlie. Yeah. No offense intended. I guess that's on a large... I guess that's on a large scale. Like there could have been animals here that came from... It's a cycle. Humans in other worlds. It's a cycle. Yes, it's a cycle. Okay. Yeah. We keep on cycling through it from all of the worlds. We can be born here and then we die. We born in another world as a different realm, and we come back here when we're ready to get back at our ex-wife. Okay. You know, and that's we cycle through. Okay, that's the way it is. Nên quý vị biết không? Nãy ông hỏi vậy chứ không phải là có những cái người ta khoa học gia chứng minh có những cái súc vật nó xuất hiện trước loài người nữa. Tôi nói
Đâu có, người với súc vật nó hiện ra lúc nào duyên nó hiện, nó tới thì nó hiện ra, mà duyên nó hết thì nó biến mất thôi, chứ đâu có chuyện mà người với súc vật, người phải trước súc vật, đâu có đâu. Đó. Cái gọi là trùng trùng duyên khởi, có nghĩa là khi mà cái duyên nó tới là cái chúng sanh nó thể hiện ra, thì duyên nó hết rồi nó biến mất thôi. Không có gì mà có chuyện ai tới trước ai ta sau hết đó, thì theo duyên thôi. Yes. I have a question from Skype. Yeah. Whether new spirits ever appear, or if they're always just cycling. Did new ones ever spontaneously, I don't know, appear? New spirits ever appear? Do they cycle? The question is only a fixed amount of things, right? Câu hỏi là có thêm hay là có bớt gì không? Dạ, như có thêm, cộng thêm nữa hơn. You don't want to keep track of it that way, because, for example, when you let's say when you're a man right now and you die and you go fall lower to a lower realm, okay. It's a 1-to-1 or 1-to-20. Okay, the one man becomes one dog, or one man becomes 20 dogs. Okay, dogs. Okay, it doesn't work like that. It doesn't work like that, because the question assumes that there's a fixed entity in the world as we know. Okay. And that's nonsense, because what happened is there are countless worlds in the universe. And they migrate within our world as well, within inter-worlds as well. So it's impossible to keep track of it. Only the Buddhas can keep track of it. We can't. So my answer to the question, the Skype question, is that I don't know. You have to ask the Buddha. Okay? Because you cannot, because we can't keep track of it. Therefore, I don't dare answer the question. I can tell you more about the Vietnamese, but I can't tell you about all living beings. Does it make sense? Because there are uncountable, numberless worlds out there that interact with our world, outside our world. It's only one of the countless worlds. So we can't keep track of them ourselves. Okay? Thành ra câu hỏi là có người thêm có bớt gì không? Tôi nói là cái vị hỏi như vậy là tôi không dám trả lời, tại vì cái thế giới chúng ta đó, nó có liên hệ với những thế giới khác trong cái vũ trụ này. Thành mình ở đây, xong mình chết, mình có thể ở lại đây trong vũ trụ, trong cái thế giới này, hoặc là mình dời qua thế giới khác. Chẳng như mình qua Tây phương cực lạc. For example, after we die, we move to Western Bliss Pyramid. So far away. Okay? Now it's -1. Yeah, -1. But then all the worlds are then moved to ours, so they send people to ours. Okay? So it's impossible for us to keep track of it. Đó, mà thành ra cái thế giới họ cứ luân chuyển với nhau, họ cứ dời di cư rồi đổi nhau, họ đi lui đi tới từng là mà nhiều quá đây, nó vô tầng vô lượng thế giới nó xảy ra như vậy, làm sao mình biết là có thêm có bớt được? Tôi không dám trả lời. Thầy chỉ nói là có Phật mới biết cái đó thôi, Bồ Tát biết không nổi, even Bodhisattvas don't know, only Buddhas know the exact count. We don't. Có Phật mới thấy nổi, không ai thấy nổi. Kinh hoàng như vậy. That's how vast it is. Yes, Thomas. Is this a true statement then? As long as there is greed, arrogance, stupidity, or ego, not everyone will become, we will not be all Buddhas, everybody will be Buddhas at once. As long as ego exists. Yeah, it sounds depressing, but it's true. You'll never be able to get rid of greed, hatred, and stupidity. You can't. Okay. There's no way at all. There's no way. No such a thing. It's wishful thinking. You can get rid of greed, hatred, stupidity in you, but not in someone else.
You only worry about you. You can't worry about someone else. You can only worry about you. Yes. You get rid of your own greed, hatred, stupidity. You say that you really know about the Vietnamese, so what about us non-Vietnamese? You know, we're going to go, we're going to land. Where you're going to land? Okay? It's very, you keep it simple, honey. You follow the Vietnamese. Sifu. Họ móc tôi vậy chứ mấy Việt Nam cái gì cũng biết ha. Bây giờ mấy người không phải Việt Nam, người da trắng làm gì, nó dễ lắm, theo người Việt Nam đi. Yes, Thomas. Is there another Skype question? No, this one was my related question. Yeah. I'm just wondering if the notion of having karma, having past life that's accumulated for billions of lifetimes, it seems to assume that there's a sort of single trajectory. I mean, if I'm responsible for the actions of some being in the past, there has to be like some being, if I was in the past, I was 20 mosquitoes or 1,000 mosquitoes or 20 dogs, like there's a certain set of people that are in my karmic trajectory and then the majority are not, right? It just seems strange to have this branching where you could split up into multiple beings. No, you would not split up. That doesn't work. Like you just said, you could become 20 dogs. Or you're always one. I've heard Master Hua say that one person could become many mosquitoes because mosquitoes have such a small amount of consciousness. It just seemed very strange. I didn't know how to reconcile that with that. No, I think it's misleading. I believe it's one-to-one. Mm-hmm. Okay. Okay. It temporarily manifests as 1/10 of your consciousness. Okay, a subset of it. Splitting it up is confusing. Yeah, that seemed kind of weird. Yeah. Yeah, just don't worry about mosquitoes. Just leave it to the Vietnamese and the Swiss. Yeah. Okay. Yeah. I know. I agree. Yeah, They could have chosen a place with better climate. I agree. Okay, so where are we? I'm totally lost. I'm lost track of which Dharma I'm supposed to speak. Nói lúc bây giờ thầy quên mình đang giảng hay đi giảng pháp gì? Vietnamese Dharma. Oh, go to this chunk. Okay, fine. Okay. That's the old thing from science fiction, so one bound jack is free. Second, number 2. The second turbidity is called view turbidity. Thứ nhì là kiến trượt. Okay. For the view turbidity, it takes the 5 quick servants as a basic substance. Thành kiến trượt là coi ngũ năm cái ngũ sử, ngũ cái lợi sử là làm bổn thể. What are the 5 quick servants? 5 cái, you should memorize this. Quý vị phải học mấy cái này là phải nhớ những cái quan điểm này vì nó có liên hệ tới quý vị. It's important to keep track of these names, these quick servants, because they relate to the nature of our confusion. Tại Đức Phật đang dạy chúng ta biết những cái khía cạnh của cái sự vô minh của chúng ta. Okay, number 1. There's a view of body. Thứ nhất là cái thân kiến. You attach to a body. Cái vị chấp vào cái thân này. Okay? You wash it, you bathe it, you perfume it, you put makeup on it, you deeply love and attach to the body.
and don't realize just the four elements falsely united. The body we have is not real, and certainly it is dying. Okay. Quý vị biết không? Cái thân chúng ta có đó là chúng ta chấp vào cái thân này và chấp trước vào cái thân này, mê cái thân này mà không biết cái thân chúng ta có chỉ là cái tứ đại thôi. Tứ đại nó giả hợp, và cái thân này nó huyễn và nó vô thường. Okay? There's no need to be attached to it. Không cần phải chấp nó quá. Don't be overly obsessed to making sure that it's healthy and it is functioning properly. Đừng có lo quá ưu tư về cái sức khỏe của cái thân thể chúng ta. The Buddha is actually pointing out the one attachment that is so pervasive, that we attach to the body. Đức Phật nói rằng chúng ta chấp trước quá lố về cái thân này. That's what he's telling us. He's not telling us to ignore the body and neglect the body. He's only telling us that we should not be that overly preoccupied, obsessed with the body. Đức Phật không nói chúng ta phải bỏ bê cái thân này. Đức Phật chỉ nói rằng con người chúng ta đó, có cái khuynh hướng là tôn sùng cái thân thể quá lố. Mình lo thân này quá. Okay. Unlike the Vietnamese are becoming like a Chinese. Người Việt Nam bắt đầu giống như người Hoa rồi. They preoccupy with eating, right, John? The Chinese, I mean, they love to eat. Người Hoa thích ăn. The Vietnamese, as they become healthy, better or wealthier, now they are becoming preoccupied with eating too. Càng ngày càng lo. Okay, lo ăn uống. Okay. The point here again is that it's a form of delusion if you are so preoccupied with the body. Tôi nói ý chính là cái Phật dạy là như vậy nè. Cái lợi sử là cái sự nó chỉ ra cái mê muội chúng ta. Cái mê muội nó thể hiện rất thường xuyên qua cái sự chấp trước vào cái thân này. Okay? Especially in Southern California. Down here, plastic surgery is the way to go. Ở dưới này giải phẫu thẩm mỹ. Okay? It's just so many forms of attachment to the body that is not a good idea. Đừng nên chấp trước cái thân này. That's what the Buddha is saying. Phật dạy như vậy. Number 2, cái lợi sự thứ nhì là cái biên kiến, extreme views, meaning that they believe either nihilism or permanence instead of the middle way. Cái biên kiến nghĩa là sao? Có một cái hệ thống tư tưởng họ nghĩ rằng là chết là hết, chết rồi trở thành cát bụi. Nihilism means that when you die, you return to the dust. Nothing matters. Or permanence, it says you remain the same class. You're human, you're always human. You Charlie or dog, you remain a dog forever. Cái thường, cái tư tưởng thường tin rằng là không bao giờ có sự thay đổi. Có nghĩa là khi mình làm người rồi sẽ luôn luôn làm người. Hoặc là làm chó sẽ luôn làm chó. Cái đó đều sai lầm tất cả. Thì nó đi ngược lại cái luật trung đạo của bên Phật giáo. It's all confusion and they're incorrect. Only the middle way is the proper view. Có cái trung đạo mới là cái tư tưởng chính đáng. Okay? Number 3, view grasping at views. Kiến thủ kiến. Okay? That refers to you take what is not a retribution as a retribution. Okay. Cái đó gọi là kế quả, phê quả, kế quả. Có nghĩa là sao?
cái đó là cái kết quả của một cái chuyện mà thiệt ra nó không phải là cái kết quả. For example, this is the unlearned bhikshu, which is the most the often repeated anecdote. That is, as the bhikshu who reached fourth dhyana, and he thought fourth dhyana is arhat fruition. So that means that he is no longer subject to birth and death. So by the time he dies, he saw his soul, his eighth consciousness leaving the body, and therefore he slandered the Buddha and says the Buddha pulled his legs. And because of that, it fell to the unintermittent health and to rot there. Thành ra cái này là cái câu chuyện của cái vô minh tỳ kheo. Là ông tỳ kheo này tu hành rất là gắt cao, rất là tinh tấn, đắc được tứ thiền. Trình độ tứ thiền rất là thấp. Những điều tới tứ thiền mà vì cái tâm ngạo mạn, tin tưởng rằng là đắc được cái A La Hán quả rồi. Mà A La Hán quả mà tứ quả A La Hán nữa. Thành ra tứ thiền thôi mình tưởng mình là tứ quả A La Hán. Thành ra khi mà ông chết á, thì ông có tí công phu, ông thấy được cái thức của ông, bát thức của ông nó rời cái sắp rời cái thân thể. Thành ra ông mới phát cái tư tưởng ngạo mạn và phỉ báng Phật, nói là Phật dạy tầm bậy. Ông đã tứ quả A La Hán vẫn còn bị chết, vẫn thấy cái hồn nó sắp chết tới nơi. Làm sao mà trong đó Phật nói là A La Hán là không còn sanh tử nữa. Thành ra Phật nó láo. Thành ra mất lòng tin với Phật, vì vậy mà đọa xuống địa ngục vô gián. Thành đó gọi là kiếm thủ kiếm. And that's called view grasping at views. Okay. Number 4 is precept grasping. Cái thứ tư là giới thủ kiến. So he says to take what is not to be a cause to be a cause. Là cái này gọi là phi nhân kế nhân. Chẳng hạn như có những người ta tu theo cái lòng tin rằng họ chẳng hạn như họ tu theo những pháp ngoại đạo thì họ sẽ được cái lợi này nọ, mà thiệt ra họ không hiểu rằng là cái lời họ mà thấy đó là thiệt ra nó đi ngược lại luật nhân quả, không theo đúng cái luật nhân quả. Thành ra vậy không phải nhân mà tính nó là cái nhân. So these people misunderstand. They don't understand. They got confused and they thought they should plant the wrong. They teach them each other to plant the wrong causes for liberation. Okay. Number 5, deviant views. And basically, they don't believe in cause and effect. Not only do they not believe in cause and effect, they encourage others to not believe in cause and effect. Cái tà kiến là cái mà rất thịnh hành bây giờ đó, là họ không tin vào cái luật nhân quả. Đã không phải không tin luật nhân quả, còn khuyên người khác không tin luật nhân quả. Tôi nó nặng lắm. Okay, any questions on the 5 quick servants? Có ai có thắc mắc gì về cái ngũ lợi sử không? Very good. We have a very advanced class. Everyone understands about the 5 quick servants. Ngày hôm nay có mấy người rất là thông minh, ai cũng hiểu về cái lợi sử đó. Okay. And because of these erroneous views, living beings are more prone to create offenses, and then later must undergo retributions, and making them enter the flow of birth and death. That's why they're servants. They're called servants. Vì những cái tư tưởng này, vì những cái tri kiến này mà họ chúng sanh mới tạo nghiệp. Bởi vì tạo nghiệp thì sau này phải trả nghiệp, trả cái hậu quả, chịu cái hậu quả, và họ phải lọt vào vòng sanh tử, nên nó mới gọi là sử. Okay. Okay. And technically, the viewtability
takes mistaken wisdom and cattle morality as the mark. Thì cái tướng của cái kiến trược là cái sự trí huệ, cái gọi trí huệ sai lầm. Họ nghĩ không có trí huệ mà họ nghĩ là họ là có trí huệ. Mistaken wisdom means that they think it's wisdom, actually it's not wisdom. Tưởng là trí huệ, thiệt ra không phải là trí huệ, hoặc là người Việt Nam gọi là khôn vặt đó. Không có trí huệ gì hết đó. Tưởng là hay, dở ẹt mà tưởng hay. And cattle morality, và cái đạo đức tầm bậy. Okay, cattle morality means there's no real morality, and they think it's morality. Okay, nonsense. Okay. As a mark, là cái tướng như vậy. These people have no wisdom, and yet are so proud of their wisdom, their knowledge. Những cái người này á, cái tướng của họ, cái nhìn họ, you meet these people, this is how they behave. They have no wisdom, and yet they feel themselves so hot, so great. Họ thiếu trí huệ, mà họ nghĩ là họ rất thông minh, họ rất là có trí huệ. They are so immoral, and yet they think that they're so righteous. Tại nó họ không có cái đạo đức, họ thiếu đạo đức mà họ nghĩ là họ đúng, họ nghĩ là họ có đạo đức. Okay. And with the deviant knowledge and views, you can take the genuine doctrine to the extremes. Vì cái tà kiến và những cái tri thức sai lầm, thành họ có thể xuyên tạc cái giáo lý, làm nó hư hỏng hết. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Anyone? In contrast, in the Pure Land, all living beings have proper views. Nếu cái vị đấy, cái quả Ta Bà này, tà kiến với những cái trong thời kiến trược này, thì người ta có những cái tri kiến sai lầm. Còn bên Tây Phương Cực Lạc thì tất cả chúng sanh ở đó đều có chánh kiến. It is very important to have the proper views. Rất quan trọng, quý vị phải có cái chánh kiến. Without the proper views, you cannot cultivate. Quý vị không có chánh kiến, quý vị tu không được. Okay? It's a starting point of it all. Bước đầu phải có chánh kiến. And this is why I find that I find myself very lucky. Lúc mà tôi bước đầu tu, tôi rất là may mắn. Because back then, I stumbled on Master Sri Noir's teachings right off the bat. Tại hồi đó tôi rất là may mắn, tại vì mới bắt đầu bước vào cái ngưỡng cửa của Phật giáo thì bỗng nhiên gặp được cái pháp Ngài Tiến Hóa. And I read all his books. The first thing I did is I read all his books. 200 of them back then in English. Hồi đó lúc mà bước đầu bỗng nhiên may mắn lắm, ngồi đọc 200 cuốn sách của Ngài tiếng Anh. Didn't understand 90% of it. 90% học cũng đọc không hiểu gì. Didn't understand anything. I just kept on writing and reading and reading, and chỉ đọc thôi. Đọc lui, đọc tới, nghe lui, nghe tới. So I read and I heard, I read and hear the same tapes and so on. And
And what it did for me is it gave me the proper views, the proper reference points. Never mind about views. At least it gave me reference points. Cái mà tôi may mắn, tôi thấy rất may mắn là tại mặc dù không hiểu gì nhiều nhưng đều mình thấy được có cái reference point. What's reference point in Vietnamese? Có những cái chỗ, có những cái chánh kiến để mình biết. Lần sau tôi nghe đọc những cái sách khác, nghe những cái thầy khác giảng. So later on when I listened to other teachers and read other books, sau này đọc những thầy khác, đọc sách khác, nghe những thầy khác giảng, then I realized that most of them are in contradiction with Master Sri. Believe it or not. Chỉ mà lạ nhất tôi khám phá ra là đa số những thầy khác, những sách khác nó đi sai, nó xa quá cái pháp ngài Tiến Hóa. Okay. And so I credit him for giving in the proper views. Tôi đội ơn ngài Tiến Hóa để cho tôi cái chánh kiến, biết cái nào đúng, cái nào sai. Okay. Later on, as I continue to research outside of his teachings, then I realized that the other teachings were consistent. The other good no advisors' teachings were consistent with his. Okay, they were not in contradiction to his. Sau này đọc những sách của tổ sư khác, có những vị thầy khác, chân chính khác, thiện tri thức chân chính khác, tôi thấy rằng là những cái lời giáo huấn của họ nó hợp, nó khế hợp với cái giáo huấn ngài Tiến Hóa. Mấy vị tổ sư, okay, những cái thầy giỏi, chân chính, nó khế hợp với pháp ngài Tiến Hóa, không đi ngược lại. So it is so important to start out with acquiring the proper views. Thành ra tôi mới khuyên quý vị, những người bắt đầu tu hành nên chú trọng học đúng cái chánh kiến, nghe đúng cái chánh kiến. See, most people, they read, like John and Thomas, they will read any books on Buddhism. It's a waste of time. In my mind, it's a total waste of time. Biết những người mà trí thức người ta thường cầm sách ta đọc, ngẫu nghiến đọc sách này đến sách nọ. Tôi đã từng làm như vậy rồi. I used to do that myself. I found it to be a waste of time. Tôi đã từng làm như vậy, tôi đọc như vậy. Sau mới khám phá là những sách đó, đọc tư tưởng tầm bậy đó, tư tưởng sai lầm đó, nó giống như mình đem rác về nhà mình vậy. If you read the wrong teachings, the wrong interpretation of Mahayana, it's no different from bringing garbage home. That's what you do. So afterwards, when I realized a lot of stuff I read, I had to dump them because I discovered most of them to be wrong, most of them to be garbage. Thì sau này tôi phải xả rác, phải thảy rác, tại vì nhiều cái tư tưởng nó rác rưởi trong đầu á, phải xả nó, phải vứt nó hết, tốn rất nhiều thời giờ, tốn giờ để mà đọc, xong tốn giờ để mà xả rác. So it took me a long time, I wasted a lot of time to pick up garbage to bring it home, and then to dump garbage once I discovered it's garbage. So this is because of their improper views of these teachers. Tại vì những cái sách mà nó sai lầm sẽ cho quý vị những cái tà kiến, có những cái tư tưởng, có những cái tri kiến mà nó bất chính. Okay? Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? If you have no questions, then we stop here. Nếu không ai có thắc mắc gì thì chúng ta có thể ngừng lại ở đây. So we went through two turbiddities, đang giảng được hai cái trượt thứ nhì là kiến trượt. Okay? Why don't we stop here and
and transfers of merit and virtues, rebirth. Ta ngừng lại đây, hồi hướng công đức để giúp cho các vị đó đắc vãng sanh. Somebody help the new people in the back with the handbooks. Quý vị mở cuốn sách kinh ra ở trang